sung quá trời, bắn pháo hoa quá trời, ba bên bốn phía luôn, chiều nào cũng có hết trơn á. Ồ, pháo hoa đẹp quá trời luôn nè. Cái này được bắn lên thành phố Hồ Chí Minh nha mọi người. Quá trời luôn, quá trời rồi, đẹp quá trời. Kìa kìa. Nè mọi người ra xem pháo hoa quá trời luôn. Năm 2024 sang 2025 nha. Đó, ô súng nổ vậy đó. Đây nữa. Ba bên bốn phía luôn. Đó. Quá trời ơi, rất là đẹp, quá tuyệt vời. Lại bắn dữ hơn nè, bên đây nữa, đây nữa. Tới giờ rồi. Pháo hoa nha, hoa đối vô thường nha mọi người, chỗ nào cũng bắn hết á, nhiều lắm. Quay nè, mình quay đó, zoom lại rồi mình phóng lên cho các bạn xem nè. Đó. Ôi, ở đây nào, mình zoom ở đây mọi người xem nè. Đó, thấy chưa? Bắn sáng rực luôn kìa. Mọi người ra đường xem quá trời luôn. Đó, cái gì vậy? Ôi trời, khói mù mịt luôn. Đó. Giờ mới có mấy giờ rồi ta? Giờ mới 12 giờ. 12 giờ. 12 giờ đêm nha. Đêm 12 đêm ngày 29. Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay sung quá trời sung rồi. Đó. Quá luôn rồi. Bên đây nè, đây nè. Quay ba bên bốn phía cho mọi người xem nha. Cái này đẹp nha. Đó. Pháo này đẹp quá. Quá tài rồi. Ôi. Đây là cạnh tranh nhau đốt quá trời rồi. Đó. Qua đây. Ôi, cận cảnh luôn. Đó quá trời luôn rồi, cận cảnh luôn. Ôi. Quá trời ơi. Quá dữ. Quá dữ. Quá dữ. Xong rồi tới bên đây. Tới bên đây.
còn không? Bên đây còn không? Rồi, sau lưng. Sau lưng. Bên đây còn nữa, đây nữa sát bên luôn. Đó. Đó. Rồi. Đó. Quá tay rồi. Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay sung quá các bạn ơi. Sung quá, vui quá trời ơi. Hết rồi, bên đây. Chuyền qua đây. Đó. Chuyền qua đây. Thi nhau mà mình đối. Đó. Ấy. Wow. Đó. Ở đây cẩn luôn nè. Hai bên nữa. Còn nữa chưa đâu, tới 1 giờ lận. 12 giờ đêm đúng không ạ? Con cá 12 giờ đêm đúng mà. Mà thấy con cá 12 giờ đêm đúng 12 giờ đêm cho con. Thì nhảy. Ủa nhỏ nó học chơi ở đây không đi được cái chui trong đó có chó. Còn nữa không? Còn đâu nữa không? Hết rồi. Còn thuốc ở đây. Thuốc ở đây xa quá. Đó. Mọi người ra xem đấu có hào rất là nhiều. Để quay rồi lấy nát cho quay cho mọi người xem nè. Bên đây vẫn chơi tiếp. Bên kia nè. Trái sáng. Hoa sáng. Kìa, trái sáng nha mọi người ơi. Nè, cái này mới giữ nè, nó cháy lâu lắm. Chìm từ xuống đó. Mà cái này cũng rất là nguy hiểm nha. Thì nó cháy mà, nó cháy có thể rơi lên nóc nhà đó. Đó. Nó rơi xuống muốn tới đất luôn rồi, muốn tới nóc nhà luôn mà nó còn sáng kìa. Rồi xem nè. Cái màu đỏ này nè, màu đỏ này nè. Đó. Đây, chúng phải có cùng màu đỏ. Bay kìa. Gì mà, tan rồi. Quá đẹp. Còn tới bên đây. Rồi quá rồi. Này mới có 12 giờ hơn tí, một đốt quá trời. Không hai năm nay bà con làm ăn được hay sao chứ. Đâu vậy? Nữa hả? Nữa rồi, đốt nữa rồi, đó. Vào đây. Còn phía sau lưng nữa. Đó. Ồ đẹp. Rồi. Sao mà tôi qua đây? Còn nữa hả?
Tới bên đây, tới bên đây. Quá đã, quá sáng luôn rồi. Quá đẹp luôn. Đó, lũi luôn kìa. Đó, khiếp chưa, khiếp chưa. Rất là nhiều luôn chú ơi. Rất là nhiều người luôn. Chắc lẽ là 100 người luôn. Hết rồi, hết rồi. Được không? Qua đây. Đây còn. Đây hơi xa xíu. Đây, tới đây nữa. Đây chơi tiếp. Trời ơi, đây chơi tiếp, đây sung quá. Đúng là pháo hoa luôn. Đó. Lên nổ. Hôm nay mình quay cho các bạn xem mỏi tay luôn ơi. Cầm điện thoại là mỏi tay. Ơ cái gì vậy? Cái gì vậy? Ai biết đâu? Cái gì mà nó bay vậy? Nó bay tới đây luôn. Hết hồn. Cái gì mà cục lửa nó bay trên đầu. Hết rồi, hết rồi. Chuyển qua đây, sang qua đây. Đây chơi tiếp. Quá đẹp luôn. Hôm nay bà con món dữ à. Con Hòa này cũng tốn tiền lắm á ông ơi. So với những người nghèo thì ta thấy uổng tiền với so với những người giàu thì nó không là gì đâu. Chỉ có mấy ngày Tết chơi thôi. Đó, cái gì mà sáng với sau lưng vậy? Tới nữa rồi. Về đây đi. Tới nữa, bắn nữa bài. Đó. Quá đẹp. Này mà các em nhỏ mê lắm. Đó, đâu nổi hoài vậy? Đó. Quá rồi. Dịu bớt rồi. Từ từ chắc cũng lên một lọt nữa nè. Giờ chỉ còn cái chỗ này bắn à. Bạn chờ tí nha. Đó. Chuẩn bị từ từ á. Đâu nữa vậy? Đâu nữa vậy?
Xong rồi qua đây. Bên đây chú, bên đây nè chú. Rồi. Phước rồi. Đây, qua bên đây nè. Phước rồi, Phước rồi.